Kính thưa toàn thể hội hôn, thay mặt cho họ nhà trai, cho tôi được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến toàn thể các vị khách quý đã dành thời gian quý báu để tham dự và chứng kiến lễ thành hôn của hai con chúng tôi. Sự hiện diện cùng những lời chúc tốt đẹp nhất của quý vị đã mang đến niềm vui, niềm hạnh phúc vô bờ cho gia đình chúng tôi. Chúng tôi vô cùng xúc động và biết ơn trước tình cảm của quý vị đã dành cho gia đình chúng tôi. Thay mặt cho gia đình, tôi xin kính chúc toàn thể các vị khách quý thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Tiếp theo đây, tôi xin trân trọng kính mời toàn thể các vị khách quý tham dự bữa tiệc rượu cùng gia đình chúng tôi và cùng nâng ly chúc mừng hạnh phúc cô dâu chú rể. Tôi xin trân trọng cảm ơn. Con xin được cảm ơn những lời chia sẻ vô cùng chân thành và ý nghĩa vừa rồi của ông Lê Việt Dũng. Con xin mời ông cùng trở về vị trí danh dự của mình để cùng tiếp tục đồng hành cùng hai bên gia đình. Và quý vị thân mến, đi trong ngày vui.